Tòa nhà Landmark 81 có độ cao 461,3 m, là công trình thuộc top những tòa nhà cao nhất thế giới do chính tay người Việt kiến tạo nên. Chủ đầu tư mong muốn Vinhome Central Park không chỉ là một đô thị phức hợp mà còn là một biểu tượng cho sự phát triển năng động của thành phố Hồ Chí Minh. Với thiết kế hình bó trê tượng trưng cho sự đoàn kết, sung túc thịnh vượng, công trình giúp cho Việt Nam vươn lên sánh tầm với các nước thế giới và rất đẳng cấp. Nào hãy cùng mình đi một vòng Landmark 81 nhé. Đây là con đường đến Landmark 81, thiền viện Đan Minh Quang, nằm trên xa lộ Hà Nội. Nhìn view khá đẹp, cùng các biệt thự như là Canterville, Vista, Mastery, khá nhiều biệt thự trên đường từ quận 9 đến Bình Thạnh. Xa lộ Hà Nội băng qua cầu Sài Gòn. Đấy, tôi thấy tòa 81 tầng cao lên, hình bó trê. Đây là cầu Sài Gòn. Đi ban đêm nhìn rất là đẹp. Cái cụm các nhà cao tầng xung quanh 81 tầng này. Chúng ta đang đến gần tòa nhà 81 tầng. Qua khỏi cầu Sài Gòn là tới liền. Đấy, đây là căn hộ tòa nhà 81. Tòa nhà 81 Landmark là đây. Tại trung tâm dự án, tòa Landmark 81, tòa nhà cao nhất Việt Nam và Đông Nam Á, cũng là nằm trong top những tòa nhà cao nhất thế giới, được lên ý tưởng và xây dựng thành công. Tòa nhà này cao 461 m, 461,3 m, do tổng thầu là công ty Cotecon, với sự thiết kế và giám sát thi công của những công ty nổi tiếng đến từ các nước như công ty Marks của Anh, Atkin của Anh, Arup Hồng Kông và Juricon của Úc. Landmark 81 còn biết đến là tòa nhà thân thiện với môi trường. Toàn bộ tòa tháp sử dụng kính cho mặt ngồi là kính Lao Y, loại kính tạo điểm nhấn kiến trúc với tính năng ưu việt như là truyền sáng, điều tiết nhiệt độ để giảm thiểu tiêu thụ năng lượng, cản bức xạ tia cực tím, giúp cho căn phòng tràn ngập ánh sáng. Landmark xây dựng là một khu đô thị khép kín phức hợp với công viên Central Park lớn nhất Sài Gòn, bao gồm có trường học, bệnh viện, trung tâm thương mại, hồ bơi, spa, nhà hàng, khách sạn, văn phòng Offitel. Đặc biệt tiêu biểu là có trường trung học quốc tế Cambridge, trường mẫu giáo cấp 1, 2, 3. Giá thuê căn hộ là tầm 2.000 đến 3.000 USD, tùy theo số view và số phòng ngủ. Đây là bệnh viện quốc tế Winmark Central Park. Căn hộ ở trên thì xuống dưới có trường học, bệnh viện, trung tâm thương mại, mua sắm, tất cả đều có ở Landmark. Giá bán căn hộ ở đây từ 5 tỷ cho đến 18 tỷ Việt Nam đồng
tùy thuộc vào số view, số tầng và diện tích. Còn đây chúng ta đang đến trường quốc tế, sắp đến trường quốc tế Winschool. Trong này có cả sân tennis, hồ bơi, phòng nhà hàng, khách sạn. Đây, trường trung học quốc tế Winschool. Trường này liên kết với chương trình với Cambridge. Và tiếng Anh loại giỏi thì mới lọt vào trường này. Trước khi Landmark là tòa nhà cao nhất Việt Nam thì ở Hà Nội có tòa nhà Cang Nam Landmark 72 ở Hà Nội, cao 336 m, là cao nhất Việt Nam. Khi xây dựng Landmark thì Landmark được ước tính là tòa nhà cao thứ 8 thế giới. Nhưng mà sau khi xây xong thì Landmark tụt xuống vị trí thứ 11 sau khi hoàn thành. Hiện nay tòa cao nhất thế giới vẫn là tòa Burj Khalifa ở Dubai, xây dựng năm 2010 với độ cao 828 m và 163 tầng. Một số lưu ý khi đến Landmark: du khách đến đài quan sát Landmark 81 Skyview thì nên đi vào cái ngày thường, không nên đi vào dịp cuối tuần vì nó sẽ rất đông đúc. Nên đi vào buổi tối hoặc thời điểm hoàng hôn để ngắm nhìn khung cảnh Sài Gòn lung linh tuyệt đẹp từ trên cao. Nếu quý khách đi ban ngày thì có thể kết hợp ghé chơi công viên Landmark Central Park cũng rất là thú vị. Nên mua vé tham quan đài quan sát Landmark Skyview từ trước. Có thể kết hợp vui chơi, trải nghiệm đài quan sát và mua sắm ở các tầng bên dưới. Tầng B1, B2, 3 là khu vực thương mại cùng nhiều nhà hàng ẩm thực đến từ các nước trên thế giới: Thái Lan, Trung Quốc, Nhật Bản, Việt Nam và phương Tây. Đặc biệt tầng B1 thì có khu trực ban và rạp chiếu phim. Riêng tại sảnh Landmark 81 là khu vực trưng bày showroom ô tô với các siêu xe mới nhất. Đây cũng là một điểm ráng để ghé thăm. Đây là một trường năng khiếu khác. Và nói về khách sạn thì khách sạn có quy mô khoảng 450 phòng từ tầng 42 đến tầng 76. Riêng phòng tổng thống sang trọng có diện tích lên đến 1.000 m² với tầm quan sát 360 độ xung quanh thành phố. Đây là công viên Central Park phía trước Landmark, và bên công viên này là dòng sông Sài Gòn. Rất sạch sẽ, mát mẻ, vô cùng đẹp. Landmark 81 là điểm mà các đôi bạn trẻ thường đến check-in vào buổi tối hay các dịp cuối tuần. Rất nhộn nhịp. Đây là sông Sài Gòn. Bên kia là cầu Thủ Thiêm, bắt từ quận 2 sang quận 1, đáy cầu Thủ Thiêm. Công viên
Central Park này là công viên lớn nhất Sài Gòn. Đây là buổi sáng sớm cho nên công viên vắng vẻ. Bên này, bên phải là công viên, thì các cái cầu bộ hành bắc ngang qua. Bên trái là các căn hộ của Landmark 81. Công viên rất là đẹp. Nhìn cây cảnh, trồng cỏ và cách trang trí. Thì Landmark bố trí là từ tầng 1 đến tầng 4 là thương mại, còn 5 cho đến 81 là cho cư dân, văn phòng, cao ốc. Landmark được chia ra các khu là V1, V2, V3, V4, hoặc là L1, L2, L3, L4 cho đến tổng cộng là 18 khu. Các bạn nhìn xem, đúng là tổ hợp tất cả những căn hộ chi chít nhau. Nếu ở đây không có xe gắn máy thì tưởng là một Singapore, con nghĩ đây là Việt Nam. Tòa nhà cao chọc trời. Nhìn thấy cái bảng màu đỏ là biểu tượng xe VinFast của tập đoàn Vingroup. Đây là trung tâm thương mại, nơi mà có các nhãn hiệu nổi tiếng cùng các cửa hàng ăn uống. Nhãn hiệu nổi tiếng từ các nước. Đây, Dior nằm trong trung tâm thương mại Vincom Center. Kế đến là quần áo Uniqlo, những cái nhãn hàng nổi tiếng khác. Mình không có đi sâu vào bên trong khu thương mại, nghĩ là trong khu thương mại cũng như những trung tâm khác. Cà phê cộng, Winmark. Đây là điểm các bạn trẻ hay đến để check-in. Hình 2 hạt kim cương. Đấy, cuối tuần các bạn thường tụ tập vào đây.
Đó là những cái nhà hàng như Room Nam. Đấy, không phải Singapore, Dubai, mà là Việt Nam. Landmark 81. Đây là view từ tầng 20 của Landmark, nhìn xuống bờ sông Sài Gòn. Đấy, trông rất là tuyệt vời. Đây là khung cảnh đi đến Landmark vào buổi tối. Trông rất là đẹp, ánh sáng lung linh huyền ảo. Từ quận 2 bước qua cầu Sài Gòn, bên kia Bình Thạnh, thì đó là Landmark. Hệ thống chiếu sáng ở Landmark thay đổi. Chẳng hạn như ngày lễ, Tết, hoặc là những cái dịp đặc biệt thì những cái ánh sáng này thay đổi như là hình lá cờ tổ quốc hoặc là những cái hình khác. Trông rất là tuyệt. Đấy, băng qua cầu Sài Gòn, đến Landmark ban đêm. Giống như thành phố đầy sao. Và chính giữa có một ngọn đuốc sáng, lấp lánh. Một Landmark về đêm. Chi chít những căn hộ, chi chít. Landmark về đêm trông rất đẹp.